Khi nói về thế giới tự nhiên, nhiều người thường nghĩ ngay đến một cuộc chiến sinh tồn rất khắc nghiệt, nơi mà kẻ mạnh thì sống sót, còn kẻ yếu thì bị loại bỏ. Nhưng nếu chúng ta nhìn kỹ hơn, ta sẽ thấy những hành động vị tha, giúp đỡ và hy sinh giữa các loài vật, những khoảnh khắc ấm áp mà ngay cả con người cũng phải ngạc nhiên. Những câu chuyện này không chỉ là lời đồn, mà đã được các nhà khoa học ghi nhận, cho thấy sự hợp tác và lòng tốt bụng không chỉ riêng ở con người. Hôm nay, Nguyễn Ngọc Ngàn mời quý vị cùng khám phá những hành vi giúp đỡ đặc biệt trong thế giới động vật, để hiểu thêm về vẻ đẹp và sự phức tạp của sự sống nhé. Trong tự nhiên, những hành động giúp đỡ giữa các loài vật không chỉ là những khoảnh khắc hiếm hoi, mà còn là một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của muôn loài. Từ những khu rừng rậm rạp đến các thảo nguyên rộng lớn, sự hợp tác và hỗ trợ lẫn nhau đã trở thành bản năng sinh tồn mạnh mẽ, giúp các loài vượt qua những thử thách khắc nghiệt nhất của môi trường. Những hình ảnh động vật chăm sóc, bảo vệ và chia sẻ với nhau là điều dễ thấy nhất khi quan sát thế giới tự nhiên. Đó có thể là những chú khỉ mẹ kiên nhẫn bất chạy cho con, hay những con sói cùng nhau săn mồi và chia sẻ thành quả, với nổi tiếng với đời sống xã hội tình cảm. Khi một thành viên trong đàn bị thương hoặc gặp nguy hiểm, cả đàn sẽ chậm lại, bao quanh, bảo vệ và nâng đỡ cho đến khi nó hồi phục hoặc ra đi. Không chỉ vậy, vời còn biết an ủi nhau bằng những cử chỉ nhẹ nhàng, như dùng vòi chạm vào nhau để truyền đi sự cảm thông và động viên. Những hành động này cho thấy sự gắn kết bền chặt và tình cảm sâu sắc giữa các cá thể trong đàn. Dơi quỷ, dù sống bằng cách hút máu, lại có một hệ thống chia sẻ thức ăn vô cùng đặc biệt. Khi một con dơi không may mắn, không kiếm được thức ăn, những con khác sẽ nha lại máu đã hút được để cứu đói đồng loại. Đây là một hệ thống cho đi và nhận lại, giúp cả đàn tồn tại qua những đêm săn mới thất bại. Sự sẻ chia này không chỉ là bản năng, mà còn là minh chứng cho trí thông minh xã hội của loài dơi. Ở Nam Cực lạnh giá, chim cánh cụt hoàng đế đã phát triển một chiến lược sinh tồn độc đáo. Chúng tụ tập thành khối lớn để giữ ấm, luân phiên nhau chịu lạnh ở rìa ngoài rồi vào trong, thể hiện sự hy sinh vì tập thể. Nhờ vậy, cả đàn có thể vượt qua những cơn bão tuyết khắc nghiệt và bảo vệ những quả trứng quý giá khỏi giá rét. Sự phối hợp nhịp nhàng này là chìa khóa giúp loài chim cánh cụt tồn tại ở nơi lạnh nhạt hành tinh. Ngay cả loài kiến nhỏ bé cũng biết hợp tác một cách phi thường. Khi gặp chướng ngại vật, chúng kết nối cơ thể thành cầu sống hoặc bè nôi để cả đàn vượt qua sông suối, hồ sâu. Sự phối hợp đồng bộ và tinh thần đồng đội của kiến là minh chứng cho sức mạnh của tập thể, dù mỗi cá thể chỉ nhỏ bé như hạt cát. Ở các vùng sa mạc châu Phi, cây meerkat cũng nổi tiếng với lối sống cộng đồng. Chúng thấy phiên nhau làm lính gác, cảnh báo đồng loại khi có kẻ săn mồi xuất hiện và cùng nhau chăm sóc con non. Nhờ sự hợp tác này, cả đàn luôn được bảo vệ an toàn và phát triển ổn định. Những hành động này không chỉ là bản năng mà còn là chìa khóa sinh tồn và phát triển của cả loài. Sự hợp tác, chia sẻ và hy sinh vì nhau đã giúp các loài động vật xây dựng nên những cộng đồng vững mạnh, vượt qua mọi thử thách của tự nhiên. Sự hợp tác, hy sinh và đoàn kết đã giúp các loài vượt qua thử thách khắc nghiệt nhất. Dù là trong rừng sâu, sa mạc hay băng giá, tinh thần cộng đồng luôn là sức mạnh lớn nhất. Đó là minh chứng cho sức mạnh của cộng đồng trong tự nhiên. Khi các cá thể biết gắn kết, hỗ trợ và bảo vệ lẫn nhau, cả tập thể sẽ trở nên mạnh mẽ hơn, có thể thích nghi và phát triển bền vững qua thời gian. Và cũng là bài học quý giá cho chính con người chúng ta. Từ thế giới động vật, ta học được rằng sự đoàn kết, sẻ chia và giúp đỡ lẫn nhau chính là nền tảng để xây dựng một xã hội vững mạnh, nhân văn và phát triển lâu dài. Không chỉ giúp đỡ đồng loại, trong thế giới tự nhiên, nhiều loài động vật còn có khả năng xây dựng những mối quan hệ đặc biệt vượt qua mọi ranh giới về giống loài. Những khoảnh khắc này không chỉ khiến con người ngạc nhiên, mà còn truyền cảm hứng về sự gắn kết và lòng vị tha giữa các sinh vật sống trên trái đất. Nhiều loài còn tạo nên những mối quan hệ phi thường vượt qua ranh giới loài, từ sự hợp tác để sinh tồn đến những tình bạn thuần khiết không vụ lợi. Cá sấu và chim chổi chòi là ví dụ điển hình. Cá sấu há miệng cho chim nhỏ rỉa sạch thức ăn thua, giúp cá sấu vệ sinh răng miệng, còn chim thì có bữa ăn dễ dàng. Sự hợp tác này đã tồn tại hàng ngàn năm, trở thành minh chứng sống động cho mối quan hệ cộng sinh giữa hai loài tưởng chừng đối lập. Đôi bên cùng có lời, mỗi loài đều nhận được điều mình cần mà không phải cạnh tranh hay xung đột. Lùng mắt và chim chỉ mắt cũng là một cặp đôi nổi tiếng trong thế giới động vật. Khi chim chỉ mắt phát hiện ra tổ ong, nó sẽ kêu gọi lùng mắt, dẫn đường qua những tán rừng rậm rạp. Lùng mặt dùng sức mạnh phá tổ ong, còn chim chỉ mắt sẽ thưởng thức phần sáp ống còn sót lại. Cả hai cùng hưởng lợi, tạo nên một mối quan hệ hợp tác bền vững, dựa trên sự tin tưởng và phối hợp ăn ý. Tuy nhiên, không phải mọi sự giúp đỡ trong tự nhiên đều dựa trên lợi ích vật chất. Đôi khi, động vật còn thể hiện những hành động đầy lòng trắc ẩn, vượt lên trên bản năng sinh tồn thông thường. Đôi khi, động vật thể hiện lòng trắc ẩn thuần túy, như thể chúng cũng biết cảm thông và sẽ chia nỗi đau, niềm vui với những sinh vật khác, dù không cùng loài. Tại Kenya, một con khỉ đầu chó đã ôm ấp bảo vệ chú chó con lạc mẹ.
Hành động không mang lại lợi ích vật chất nào, chỉ đơn giản là sự che chở và tình thương dành cho một sinh linh yếu ớt. Cá heo cũng nổi tiếng với những hành động cứu người đuổi nước, thậm chí còn bảo vệ con người khỏi cá mập. Những câu chuyện về cá heo cứu người đã được ghi nhận ở nhiều nơi trên thế giới, khiến chúng trở thành biểu tượng của lòng tốt và sự thông minh trong tự nhiên. Tinh Tinh chăm sóc mèo con bị bỏ rơi, chơi đùa và bảo vệ chúng như con ruột của mình. Những câu chuyện này thách thức hiểu biết của chúng ta về bản năng động vật, cho thấy sự đa dạng và phong phú trong cảm xúc của các loài. Thậm chí, với loài động vật nổi tiếng với trí nhớ và cảm xúc sâu sắc, cũng từng được ghi nhận giúp đỡ những con vật nhỏ yếu thế, bảo vệ chúng khỏi nguy hiểm mà không cần nhận lại điều gì. Ranh giới giữa các loài đôi khi rất mờ nhạt, nhường chỗ cho sự thấu cảm và tình bạn kỳ diệu. Những khoảnh khắc ấy nhắc nhở chúng ta rằng tình bạn và lòng tốt không chỉ là đặc quyền của con người, đó là ngôn ngữ chung của sự sống, vượt lên trên mọi khác biệt về hình dáng, tập tính hay môi trường sống. Chính sự kết nối ấy đã tạo nên một thế giới tự nhiên đầy màu sắc và bất ngờ. Và chính những tình bạn ấy đã làm nên vẻ đẹp phi thường của thế giới hoang dã, nơi mà mọi sinh vật đều có thể tìm thấy sự đồng cảm, sẻ chia và gắn bó vượt lên trên mọi ranh giới. Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao động vật lại có những hành vi vị tha, biết quan tâm, giúp đỡ và thậm chí là hy sinh cho đồng loại của mình? Những khoảnh khắc động vật chăm sóc, bảo vệ nhau không chỉ khiến chúng ta xúc động mà còn đặt ra câu hỏi lớn. Liệu động vật có biết yêu thương như con người không? Khoa học đã dành nhiều năm nghiên cứu để lý giải hiện tượng này, và các nhà sinh học đã chỉ ra 3 nguyên nhân chính giải thích vì sao động vật lại có những hành vi đầy tình cảm như vậy. Đầu tiên là bản năng sinh tồn tập thể. Trong tự nhiên, hợp tác là yếu tố sống còn. Khi các loài động vật như sói, sư tử hay cá heo phối hợp săn mồi, chúng không chỉ tăng cơ hội thành công mà còn bảo vệ lẫn nhau trước hiểm nguy. Sự đoàn kết giúp cả đàn mạnh hơn vượt qua thử thách khắc nghiệt của môi trường. Thứ hai là lòng vị tha có đi có lại. Ví dụ như dơi quỷ, chúng sẵn sàng chia sẻ thức ăn cho bạn bè khi đói, với niềm tin rằng hôm nay mình giúp bạn, ngày mai sẽ được giúp lại. Đây là một chiến lược tiến hóa thông minh, giúp cả nhóm tồn tại lâu dài hơn, không chỉ dừng lại ở việc giúp đỡ, nhiều loài còn ghi nhớ ai đã từng hỗ trợ mình để đáp lại khi cần thiết. Sự trao đổi này tạo nên một mạng lưới gắn kết bền vững trong cộng đồng động vật. Thứ ba là sự đồng cảm. Nhiều loài động vật có cấu trúc não bộ đặc biệt, cho phép chúng cảm nhận được cảm xúc của đồng loại. Với an ủi nhau khi buồn, khi ôm nhau khi sợ hãi, cá heo hỗ trợ bạn bị thương, tất cả đều là biểu hiện của lòng trắc ẩn tự nhiên. Sự đồng cảm này thôi thúc động vật hành động khi thấy bạn gặp nguy hiểm, như hươu cảnh báo đàn khi có kẻ săn mồi, hay chim kêu gọi nhau tránh xa hiểm họa. Những hành vi này không chỉ là bản năng đơn thuần, mà còn là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa, nơi những cá thể biết hợp tác, biết cảm thông, sẽ có cơ hội sống sót và truyền lại gen cho thế hệ sau. Động vật biết cho đi, biết cảm thông, biết hy sinh vì lợi ích chung của cả đàn. Những hành động này không chỉ giúp cá thể sống sót, mà còn làm cho cả cộng đồng trở nên vững mạnh hơn. Nhờ sự hợp tác và lòng vị tha, các loài động vật đã xây dựng nên những cộng đồng bền vững, nơi mỗi cá thể đều đóng góp vào sự phát triển chung. Đôi khi, động vật còn giúp đỡ đồng loại mà không mong nhận lại điều gì, như mẹ động vật chăm sóc con non không phải của mình, thể hiện sự vị tha thuần khiết, không vụ lợi. Chính những hành động ấy đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho con người, nhắc nhở chúng ta về sức mạnh của lòng trắc ẩn, về giá trị của sự sẻ chia và yêu thương trong cuộc sống. Mọi hành động giúp đỡ trong tự nhiên không chỉ cứu sống bên nhận, mà còn mang lại niềm vui cho bên cho đi. Khi Tinh Tinh chia sẻ thức ăn, não bộ chúng tiết ra chất tạo cảm giác dễ chịu, giống như niềm vui ở con người. Sự hợp tác giúp bầy đàn vững mạnh, gắn kết và phối hợp hiệu quả hơn trong mọi thử thách. Tình bạn giữa sư tử và gấu trong khu bảo tồn, hay sự sẻ chia giữa các loài, là minh chứng cho niềm vui thuần khiết của sự cho đi. Đó là động lực để hành vi vị tha tiếp tục tồn tại và lan tỏa. Một cộng đồng biết yêu thương sẽ phát triển bền vững, hài hòa. Sự kết nối và tin tưởng là chất kèo gắn kết mỗi thành viên, tạo nên sức mạnh vượt trội. Và niềm vui lớn nhất chính là được sống trong một tập thể biết sẻ chia, biết yêu thương. Những câu chuyện hợp tác trong tự nhiên là bài học sâu sắc cho con người. Không cá thể nào tồn tại đơn độc, từ kiến nhờ đến với lớn, tất cả đều dựa vào sức mạnh cộng đồng. Thiên nhiên dạy rằng hợp tác mang lại thành công, còn chia rẽ chỉ dẫn đến thất bại. Sự đồng cảm, khả năng đặt mình vào vị trí của kẻ yếu, là nền tảng của mọi hành vi tử tế. Mọi hành động của một loài đều ảnh hưởng đến hệ sinh thái chung, con người cũng không ngoại lệ. Chúng ta là một phần của mạng lưới sống, mỗi quyết định đều tác động đến môi trường và các sinh vật khác. Hãy sống có trách nhiệm, biết trân trọng và bảo vệ sự gắn kết của hành tinh này. Đó là lời nhắc nhở từ thiên nhiên dành cho tất cả chúng ta. Qua những câu chuyện về lòng vị tha trong tự nhiên, chúng ta nhận ra rằng hợp tác và yêu thương là nền tảng vững chắc cho sự phát triển bền vững của mỗi loài, kể cả con người.
Động vật đã dạy chúng ta về sức mạnh của sự đoàn kết, về giá trị của lòng trắc ẩn, sự sẻ chia và tinh thần tương trợ lẫn nhau trong cuộc sống. Trong xã hội hiện đại, đôi khi con người quên mất những bài học quý giá này, mải mê theo đuổi lợi ích cá nhân mà bỏ quên cộng đồng xung quanh mình. Hãy sống chậm lại, quan tâm và trân trọng những mối liên kết quanh mình, bởi chỉ khi biết nương tựa vào nhau, chúng ta mới thực sự mạnh mẽ, hạnh phúc và bình an. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình và hẹn gặp lại trong những số tiếp theo với nhiều câu chuyện ý nghĩa hơn nữa.